ra đâu có nặng hơn gì đâu. Không nặng nữa hả? Đây chỗ trên xe chứ. Thôi tự lỗi quá. Đó, đi ra thoải mái thôi. Anh đây cái nhỏ thì nó là vàng, đúng không? Ở đầu á, mình đợi cái đầu nhỏ xuống dưới. Cái đầu nào cũng to. Để hồi cái khoảng trên này nó rộng hơn ngoài dưới. Con trước nó vừa chưa con đẩy tới. Được rồi anh ơi.
sớm mọi người ơi. Mà cái nhà ăn cơm phải có cái dao một xíu, cắt cái đó cắt nè. Gạo dẻo ha. Để nấu nồi đen. Bữa nay là bữa đầu tiên cho cái bếp mới. Ê, khá không ngon ha. Đúng không á? Con thì rất có thấm gia vị á. Bò. Gặp chú rồi. Đó. Gặp thấy không? Cảm ơn mình chăm cho rau. Đó, đó. Thôi mất thơm rất thơm đi á. Cái bữa mình hả? Anh đi mấy ngày nhớ Đinh ha? Chắc tuần nữa anh mới về. Canh bí đao cuộn chả cá. Này biết đâu? Bí đao em bào ra em cuộn rồi. Thử mấy biết đâu. Vừa không? Ngon. Chị sẽ ăn thử món này. Bí đỏ hấp với thịt bò. Ăn bí thử trước ha. Bí nhà mình luôn. Giòn, bí con giòn. Thử miếng nhân coi có vừa ăn không. Thịt bò em làm đó. Ngon. Nhưng mà lần đầu tiên thấy. Bình thường người ta sẽ hấp với thịt heo, mà bữa nay sẵn canh thịt bò nhiều nên là em bồng luôn làm luôn. Ngon á anh Bình ăn miếng đi.